Hello honey, how are you? Welcome back to my channel. Nói chứ clip này nghiêm túc nha cả nhà. Tại vì chủ đề của clip này là Minh Tú muốn chia sẻ về công việc của mình. Cũng có nhiều người bình luận là công việc rất là sướng, chỉ có bận đồ, trang điểm này nọ, rồi đi, rồi đóng phim, đóng ảnh rồi được người ta trả tiền. Thì ngày hôm nay clip này mình cũng muốn chia sẻ thêm về những cái mặt khác, những cái khía cạnh khác trong công việc của mình. Như các bạn biết gần đây thì Minh Tú có tham gia một cái clip quảng cáo về games được mang tên là Perfect World, thế giới hoàn mỹ. Đặc biệt là clip này không có nhận tiền quảng cáo gì nha, chỉ là Minh Tú muốn chia sẻ cái công việc của mình. Và cái clip thì cái công việc gần đây nhất á, thì là cái clip quảng cáo đó vừa được chiếu trên tất cả các mạng xã hội, cũng như là cái game đó vừa được ra mắt. Thì nhân dịp thì Minh Tú chia sẻ thôi. Lời đầu tiên á, thì Minh Tú muốn gửi lời cảm ơn đến tất cả các bạn khán giả, các bạn đã đón nhận cái sản phẩm đó mà của Minh Tú cũng khá là tốt. Thứ hai là Minh Tú cũng muốn cảm ơn đến khách hàng đã cho Minh Tú cơ hội để tham gia vào cái dự án lần này. Đối với Minh Tú thì bản thân mình cảm thấy rất là vinh hạnh và rất là vui. Thật sự cái sản phẩm này là mình chờ đợi mấy tháng trời á, từ lúc mình quay đến lúc mà sản phẩm vừa được dựng 3D rồi bản nháp thôi đó là mình đã rất là nôn rồi. Tại sao mà mình nôn? Là tại vì ngày xưa giờ mình chỉ là một người mẫu về thời trang, một người mẫu đi, sẽ được book những cái job về quần áo nè, về mỹ phẩm nè, về các vật dụng gia đình giống như là kem nè, rồi kem đánh răng, hoặc là nước xả vải, hoặc là dầu gội, vân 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 vân. Thì đối với mình một cái quảng cáo game á, nó sẽ là một cái nó đặc biệt đối với mình. Thì như các bạn cũng đã biết, hồi xưa mình rất hay thích biến hóa cosplay thành những cái nhân vật khác. Cho nên khi mà được nhận cái job mà đóng quảng cáo hóa thân thành một cái nhân vật khác trong cái game á, thì mình rất là hứng khởi. Và khi mà mình được biết là mình được mang cánh, rồi mình được đội tóc giả, rồi nó lạ và nó thú vị, cho nên là mình rất là vui và hồi hộp. Khi mà cái clip viral đó được công chiếu lên tất cả các mạng xã hội cũng như là YouTube, thì mình cũng nhận lại được rất là những cái comment thiện ý của các bạn, những cái lời khen của các bạn. Bên cạnh đó thì cũng có những cái góp ý giống như là mình thấy Minh Tú không có hợp với nhân vật game này, Minh Tú nhìn giống Wonder Woman hơn là giống Vũ Linh, thì tại sao không chọn một nhân vật nào da trắng rồi có vòng 1 rồi khủng. Thì đúng thôi, thường á, ngày xưa mình coi phim hoạt hình hoặc là mình chơi game hoặc là như thế nào đó, ở trong tiềm thức của mình á, thường á những cái nhân vật cổ trang á là sẽ là những cái cô gái tóc là phải dài, thật là dài, rồi da phải trắng, rồi mặt phải nhỏ gọn và lai, rồi vòng 1, đặc biệt vòng 1 là phải bự, game vòng 1 là phải bự. Mình thấy là như vậy. Và vòng eo là thắt thì là thắt. Thì thật ra khi mà mình nhận được những cái bình luận đó, mình đọc mình cũng cảm thấy vui. Thì cũng đúng thôi. Để thay đổi một cái quan điểm hoặc một cái suy nghĩ hoặc là một cái hình ảnh gì nó cần một cái thời gian rất là dài. Nhân cái dịp này thì mình cũng muốn chia sẻ thêm về những cái gọi là khó khăn, thì cũng không hẳn là khó khăn, tại vì cái công việc nào cũng có khó khăn, nhưng mà thì mình cũng muốn chia sẻ thêm về những cái khía cạnh khác trong cái công việc người mẫu, và đặc biệt là khi tham gia vào một cái clip quảng cáo này. Bây giờ chúng ta sẽ cùng coi cái clip đó để cùng nhau lắng nghe và chia sẻ từ cái password. Không phải giọng của tôi, đã đến lúc không phải giọng của tôi. Cái clip này là Minh Tú đợi rất là lâu luôn á, và rất là nôn. Tại vì lần đầu tiên mà mình được
quay game, được hóa thân thành nhân vật game, đối với mình nó cũng có nhiều cái mình cũng lo, mình không biết là mình có hợp không, rồi phải đội tóc giả, rồi mọc cánh, rồi mọc mà lúc mình quay á với lại lúc trên sau khi kỹ xảo nó hoàn toàn khác nhau, cho nên là mình không có hình dung được. Tại vì đó giờ mình cũng chưa bao giờ quay những cái quảng cáo mà sử dụng quá nhiều kỹ xảo. Đầu tiên là cái giọng, sử dụng giọng của Minh Tú nữa, nhưng mà Minh Tú nói là thôi có thể không sử dụng giọng của em đâu không, tại vì cái giọng của em nghe nó bị đất nghe nó kỳ quá, nghe nó sến nhà quê quá à, nó không có sang. Cái scene mà chạy bộ như vậy á các bạn là quay rất là nhiều lần, chỉ có khoảng mấy giây thôi, nhưng mà các bạn thấy trên đó là có khoảng mấy giây, chưa tới 10 giây nữa, nhưng mà ở thực tế quay rất là nhiều lần, góc rộng nè, góc chung nè, góc cận nè, rồi từng khoảnh khắc, rồi có nhiều khoảnh khắc giống như là Minh Tú không có diễn được cái không có diễn ra cái ý của đạo diễn cũng như là khách hàng á, rồi mình cũng phải diễn lại. Nhiều khi khách hàng đồng ý rồi nhưng mà có một chút là ánh nắng nó không đẹp, hay là như thế nào đó, một cái hạt bụi nó bay qua trong mắt, thì khi mà nhìn trên cái màn hình bự nó rất là bự và thấy rất là rõ, thì Minh Tú nói thôi cho em xin quay lại đi, tại vì em thích. Nói chung là cũng không biết nữa, xin người ta quay lại rất là nhiều lần, tại vì mình rất là muốn là lên là phải đẹp, ít nhất là nhìn cũng phải được, đừng có bị ghê quá. Trước cái buổi quay là lúc nào cũng sẽ có 1-2 buổi gì đó gọi là fitting, như là quần áo, các bạn cũng đã biết rồi, cái bộ trang phục ở trong cái bộ trang phục vũ trang mà có cánh á, ở trong games đó là hoàn toàn may theo số đo của Minh Tú, phải may mới hết, tại vì nó phải y chang đồ mọi thứ của Minh Tú, để khi mà mình dễ di chuyển tay chân, rồi nó không bị thừa thiếu này nọ. Rồi cái thứ hai nữa là phải có một cái buổi test make up cho khách hàng nè, cho đạo diễn nè, cho ekip, để họ biết được là cái make up đậm nhạt như thế nào, rồi góc mặt của Minh Tú như thế nào là đẹp, rồi nhiều thứ lắm. Đội tóc giả, ôi cái đó là cái mà tôi sợ nhất trên cái cuộc đời này luôn. Bạn biết sao không? Nó đẹp thiệt nhưng mà nó hay bị như gì nè, đội không khéo là hay dễ bị cứng. Mà mấy bạn biết bị cứng là người ta hay nói là giống người đẹp chuyển giới á, là tóc giả nó hay, khi mà đội tóc giả lên cái đầu của mình á, khi mà nó không ôm được cái đặt nguyên cái đầu á, là rất là dễ bị người ta gọi là sao giống người chuyển giới quá vậy. Đó là như vậy á. Ví dụ mình đội cái tóc giả đi, mình đội 1-2 tiếng không sao hết, nhưng mà bạn đội khoảng bạn tự tưởng tượng đội từ 10 giờ sáng cho đến 12 giờ khuya mà nó phải bó cái đầu bạn, tại vì tóc thiệt của bạn phải cột chặt kia nè, mọi thứ nó phải chặt kia nè, rồi cái tóc giả nó hầm, nó đội lên cái đầu bạn á, người ta phải siết nó thiệt là chặt, để khi mà nó thiệt là chặt như vậy á thì cái tóc nó mới ép sát vô, thì mới đội cái kia lên thì nó sẽ không bị u. Chứ còn mà mình để vậy á là nó bị u, là cái đầu mình bự lắm. Mà bạn nghĩ đi, 10 mấy tiếng đồng hồ với cái bộ tóc giả đó, cái moment, cái khoảnh khắc mà tôi cởi được cái bộ tóc giả tôi muốn xỉu luôn á. Trời ơi tôi mừng, tôi tỉnh luôn á, đang mệt mà tỉnh luôn á. Đâu phải ai cũng hiểu mình đâu, hiểu không? Tại vì bạn biết là nó nóng, nó đau, nhưng mà bạn sao không hiểu được là nó đau như thế nào. Mặt nó nhăn vậy, nó trâu vậy. Tại vì ở bên trong cái dây mình cảm nhận được cái dây thần kinh trong đầu mình nó căng bực, nó băng gì luôn á. Cái clip đó là phải đeo cái lens màu xanh dương, mà cái lens màu xanh dương đó là không phải đồ của Minh Tú. Tại vì cái lens màu xanh dương đó là ekip mua, mà cái màu xanh dương đó nó không có cái độ cần của Minh Tú. Bạn có tin là mình quay cái clip đó mình không thấy được, mọi thứ nó mờ lắm. Minh Tú cận tới 4 độ lận. Thường á cái nắp chồng mà đeo 5 tiếng thôi là mắt mình đã khô rồi, trong khi đó bữa đó mình phải đeo á, từ sáng cho đến tối, có nghĩa nó rất là khô và nó rất là mỏi. Chưa kể bạn make up nó rất là dày, rồi lông mi này nọ nữa. Trời ơi, nó rát, mà nó mệt, mà nó buồn ngủ, mà nó nói chung là nó thử thách cái độ kiên nhẫn của mình, và cái độ mà bình tâm của mình rất là cao luôn á. Trước khi
mà ngày quay á, là bắt đầu mình sẽ có kịch bản. Giống như là khi mà mình đọc kịch bản, trời ơi thấy dễ lắm. Chỉ có như đó, quay cái cảnh cô gái chạy ngoài đường, rồi cô gái nhìn lên thấy con cá rồi biến rồi bye. Trời, mình nghĩ là ôi nhanh lắm. Thì nhanh lắm mà tại sao người ta book mình tới 20 tiếng người ta thấy rất là ngắn. Nhưng không, 5 giờ sáng là bắt đầu on set để make up. Có nghĩa là trước đó mình phải dậy từ lúc 3 hoặc 4 giờ sáng để chuẩn bị. Tại vì 5 giờ sáng là sẽ có mặt ở đó, là bạn đã ăn sáng này nọ rồi, chỉ có ngồi vô make up thôi. Rồi là quay liên tục 5 giờ sáng cho tới gần 12 giờ khuya ngày hôm đó luôn. Mình quay á, lúc nào mình cũng muốn quay thêm á, cho dù là người ta nói được rồi nhưng mà mình muốn quay thêm. Tại vì mình thấy thêm á thừa còn không thiếu các bạn. Đi về giận á, mà ví dụ xấu chỗ này, hoặc là ví dụ cái sụt này đẹp mà nó bị lỗi thì còn có sụt khác nó bù vô, và mình rất là nôn. Trên hiện trường nó khác, còn khi ở thực tế người ta dựng 3D và kỹ xảo vô nó hoàn toàn khác các bạn. Lúc đó mình nhìn trời ơi không biết dựng vô nó làm sao qua, chứ mình nhìn ngoài thấy ghê quá. Có nghĩa là nhìn mình còn không quen nữa. Rồi tiếp á, mấy bà biết sao không? Biết sao mà tôi tồn tại được không? Là quay từ 5 giờ sáng là đến khuya. Cho nên là lúc nào Minh Tú cũng chuẩn bị cái ngày trước đó. Ví dụ như cái lịch đó là mình biết là tuần sau, cái ngày đó là mình phải đi làm từ 5 giờ sáng đến khuya ngày hôm sau. Là mấy ngày trước đó là Minh Tú ngủ. Mà chỉ ngủ, ăn và ngủ và chỉ relax thôi. Chỉ thư giãn ăn ngủ, không có lo gì. Chuẩn bị hết tối ngày hôm trước là nào là uống, đem theo vitamin C, rồi chân yến mang theo, rồi mua trái cây, rồi mua đủ thứ chuẩn bị sẵn. Không có chuẩn bị đồ ăn mặn được, cho nên chỉ có thể ăn những cái gì mà bỏ vô miệng nó gọn. Ví dụ bánh bỏ vô ăn nó gọn, chứ còn mà ăn ví dụ như là ăn phở thì nó tèm lem, nó bay, trang điểm chỉnh trang đồ nó rất là khó khăn. Mình được trúng cái job đó nó cũng không có dễ đâu các bạn. Tại vì các bạn nghĩ đi, trên thị trường á rất là nhiều người đẹp, rất là nhiều người hot, rất là nhiều người được đạt yêu cầu. Nhưng làm sao để mình pitching với những người đó để chọn được cái job đó thì nó cũng rất là khó. Nên là khi mà mình được chọn mình cảm thấy rất là vui. Là một, cái thứ hai là mình quyết tâm sẽ làm hết sức có thể, làm hết sức những cái gì mà mình có để mà người ta bỏ tiền ra, người ta trả cho mình, người ta cũng cảm thấy hài lòng. Người ta không có cảm thấy là biết vậy không có chọn nhỏ này, ví dụ vậy. Cho nên lúc nào mình làm việc gì mình cũng làm hết sức, hết tâm, mọi thứ hết, chứ là mình làm hết cái của mình. Còn kết quả nó có được đón nhận hay không nữa thì cái lúc sau mình mới nghĩ tới. Còn ở hiện trường là mình chỉ biết là người ta muốn, ví dụ người ta muốn một là mình phải làm hai, mình phải làm thêm. Còn ví dụ như các bạn nói là tại sao mà hóa thân như vậy không có hợp này nọ. Thật ra những cái như là layout makeup hay là layout tóc, hay là cách hóa thân nhân vật như thế nào, hoặc là diễn xuất như thế nào á, không phải là tự mình quyết định. Lúc đó cũng có đạo diễn nè, rồi có khách hàng nè, rồi có ekip nè, họ nói cho mình biết mình phải diễn như thế này, hoặc là họ thích layout này, họ thích biến hóa cái nhân vật nó như thế này để có nhiều sự lựa chọn hơn. Cho nên là mình làm cái clip đó là mình diễn xuất, hoặc là mình hóa thân thành một người khác đó, đều dưới sự quyết định của khách hàng cũng như là đạo diễn, chứ không phải là sự quyết định của mình. Nhắc đây mới nhớ, lúc mà trên hiện trường trời ơi nó toàn phong xanh không à, không có mấy cái cảnh đó để mà bạn hình dung nữa. Tại vì hồi đó giờ Minh Tú không có chơi game nhiều, là một, mình cũng chưa bao giờ quay game nhiều, mình cũng không biết là trời, nó sẽ như thế nào. Mình chỉ thấy là phong xanh không à. Lúc đó người ta kêu mình tưởng tượng xè tay ra thu cái điện thoại, mình cũng xè tay ra mình thu cái điện thoại. Mình có bao giờ biết nó sẽ hiệu ứng như thế nào đâu. Cho nên khi mà diễn nó cũng là diễn xuất, cũng bỏ diễn xuất vô khá là nhiều. Mấy cái đoạn mà bay á, các bạn coi có mấy chục giây đúng không? Trời ơi, tôi treo trên sợi dây đó mấy tiếng đồng hồ. Trời ơi, nó đau, muốn giục cái hông luôn á. Thứ nhất người ta chỉ gắn cái đai này, và gắn cái đai ngay giữa bụng mình nè, xong rồi có hai cái đai rồi nó xích mình, kéo mình lên vậy nè. Thì hai cái phần hông á, nó câu vô cái phần chữ V, cái xương hông, cái xương hông của mình á. Mấy tiếng đồng hồ, trời ơi, nó đau mà đi xuống mà đi hai hàng. Lúc mà thả xuống á, đi hai hàng, không đi nổi một hàng. Siêu mẫu này còn đâu, siêu mẫu Minh Tú chỉ có trong dĩ dãn thôi. Trời, đi hai hàng luôn á.
Thật ra nhìn lại tôi có thể là sẽ không nữ tính giống như Vũ Linh trong tưởng tượng của các bạn, nhưng mà tôi cũng đã cố gắng hết sức để hóa thân thành một phiên bản Vũ Linh khác nữa. Và rất là vui khi mà được các bạn đón nhận khá là nhiệt tình. Ngoài ra thì Minh Tú cảm thấy rất là hài lòng về cái sản phẩm lần này. Khi mà mình coi tôi trời đẹp quá trời đẹp luôn á, tôi cũng thấy tôi đẹp nữa. Khi bên clip lên bye trời đất ơi, phải chi mà vô coi như là chiến trường là chém tọc. Trời, tung cánh đồ dữ dội. Chưa kể nhìn cái tung cánh đó hả, đeo cái cánh xỉu nặng lắm. Trai đẹp đang chơi game, cái bà này tự nhiên bả vô bả xuất hiện, bả lấy cái máy điện thoại của người ta, cái xong rồi giờ ai cũng đi kiếm tôi hỏi kêu tôi trả điện thoại. Trời ơi, hỏi chị Minh Tú, chị lấy điện thoại trả điện thoại cho người ta, chấn động luôn. Không biết giờ điện thoại đâu luôn á trời, không biết luôn á. Mà công nhận trai đẹp ha, mũi cao. Nguyên một ngày con mắt tôi nó trừng gì nè, cho nên là mỗi lần mình nghĩ là mặt tôi nó quạo, cứ mỗi lần mà xả da mặt tôi nó quạo mà. Lúc đó là coi như là mấy bạn trợ lý đi theo là spray ha, nhìn mặt là biết tới giờ sồn của bả rồi, thôi đừng đụng bả để bả yên mặt tôi à. Thật ra làm cái clip này để chia sẻ cho các bạn hiểu thêm, cũng như là nhìn thấy thêm được những cái khía cạnh của nghề nghiệp người mẫu như mình yêu cái công việc mà mình đang làm, và mình cảm thấy rất là tận hưởng. Và khi cái sản phẩm của mình được ra và mình nhận được sự chào đón của mọi người, đó là một cái may mắn của mình và mình cảm thấy rất là vui. Thực sự mình rất là hiểu cái cảm xúc của các bạn làm sản phẩm như là ca sĩ hay là diễn viên này nọ, khi mà họ có một cái sản phẩm của họ ra, thường sẽ nhận được rất là nhiều ý kiến, tốt có xấu có, rồi rất là nhiều thứ. Nhưng mà thí dụ mà nhận được ý kiến tốt thì quá tuyệt vời, không còn nói gì nữa hết. Nhưng mà cũng có những cái sản phẩm mà nhận lại được những cái ý kiến nó không có được tích cực, và mọi người cũng hay có những cái lời chê bai này nọ đó, thì mình cũng hiểu. Nhưng mà mình nghĩ là đừng có dùng những cái từ mà chê bai nó nặng quá, hay gì là mình góp ý đi thì mình sẽ thấy nó đúng hơn. Làm một cái sản phẩm ra mắt cho mọi người xem á, nó không phải là sức lực, thời gian của một người, là của một ekip rất là nhiều người. Và khi mà họ đầu tư vào một cái sản phẩm, lúc nào cũng hy vọng cái sản phẩm của mình sẽ được chào đón một cách tích cực nhất. Làm về nghệ thuật thì nó cũng có những cái trăn trở và những cái nó khó nói lắm, thực sự rất là khó nói. Nhưng mà nếu như các bạn nhưng mà cũng đúng thôi, nếu như mà các bạn có sự yêu cầu cao hơn, cái khẩu vị của các bạn cao hơn thì đúng rồi, sản phẩm nó sẽ càng ngày tốt hơn, như vậy cũng đúng. Cho nên là mình hy vọng rằng là các bạn sẽ có được những cái suy nghĩ rộng hơn, lạc quan hơn cho những người làm về nghệ thuật. Cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian để xem cái video clip này của Minh Tú, và hy vọng rằng là các bạn sẽ có những cái giây phút thư giãn cùng với Minh Tú, cũng như là hiểu thêm về những cái khía cạnh riêng trong công việc của Minh Tú. Và đối với các bạn thì hiện tại Minh Tú vẫn kẹt ở Bali các bạn ơi, vẫn ở đây như vậy đó. Bên cạnh đó thì cũng có nhiều người kêu Minh Tú là down game về chơi, thì Tú sẽ down game này về chơi thử chắc chắn, tại mình đóng quảng cáo game này mà, cho nên mình cũng chơi thử xem như thế nào. Nếu các bạn yêu thương Minh Tú, các bạn hãy nhấn theo dõi kênh của Minh Tú, cũng như là chia sẻ và tương tác, comment, góp ý, like. Bye bye. Hồi đi má. Fly with me in the perfect world. You know I'm gonna get